Ôi trời, quá gì thao luôn cả nhà này. Ồ, hai ốc bu hết biết mà. Có bùi lên tối hả? Bùa nó kẹt, bùa nó kẹt cá rồi. Chơi tủ quá. Ếch này ếch đồng mà gạt ghi luôn đó nha. Hết thứ. Cái giò của nó có cái bàn sau của nó. Vàng khe. Nó lấy cái da là làm trống ha. Đúng rồi. Đó là lấy da làm trống là ngon á. Cái tre bữa nay không có lớn, cỡ một. Đợt này nó giòn giòn không à. Ếch này tầm khoảng 3 gram đó cả nhà. Bữa nay anh em canh nước trúng rồi cả nhà. Cái lóc này còn gọn, cái rùa này ít, rùa này được 4 con cả nhà. Rồi em chào tạm biệt cả nhà nha cả nhà.